chơi. Mày xếp ông đôi nào không? Còn nửa đôi. Còn đôi nào để chạy mang không? Thì mang dép đi. Bây giờ nói vậy chị Linh mày cũng đôi luôn. Tài năng mà. Trong hộp mày lôi hộp ra mày xếp. Cái hộp nó đã trước mà. Làm sao đây? Ai biết ba mẹ mua giày mới đâu. Thấy cái hộp tưởng hộp xúc xích. Thôi năn nỉ xin lỗi mà. Không có phải năn nỉ xin lỗi gì hết trơn á. Ủa hết thương con rồi hả? Hết thương nổi rồi. Rồi ráng thương lại miếng thôi. Mẹ không có thương nổi nữa. Thôi mà chuyện có lớn gì đâu. Nghe. Làm như trái nhà không bằng. Cái nhà một ngày lao bao nhiêu lần? 20 lần. Cô thể lát bao nhiêu lần? Quét bao nhiêu lần? Không nhớ. Cái nhà có lớn đấy hả? Nhà gì lỗ mũi. Thôi tới lụng. Thôi thôi thôi. Chết rồi gọi thì chết. Ôi mà chết mấy người đừng hối hận nghe. Công sức nuôi tôi bự cản vậy rồi. Giờ quýnh tôi chết, mấy người đừng hối hận nghe. Giờ thử con ra đây. Không biết. Con muỗi mày nói là quýnh con 10 cây đúng không? Con cây à? Đúng không? Không có đúng. Mày nói quýnh 10 cây là con nhớ đúng không? Đã nói là không có nhớ. Đúng không? À, không. Quýnh 1 cây vô đất nè. Sao mà? Ha. Cũng nhớ nữa. Bên kia luôn đi. Quýnh này nữa. Quýnh này nữa. Quýnh mày nữa. Quýnh mày như phụ bụi vậy á. Quýnh như phụ dê. Đau như đớn gì đâu. Ừ, đau đớn gì đâu. Trai rồi. Má, đang nhắc không? Đang không? Thôi, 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 thôi. Cho. Ghét em quýnh vô đầu lắm nghe. Thôi à, bỏ qua ha. Cửa. Tại buồn ngủ quá mà. Hả? Tỉnh rồi. Mày rửa tay này nha. Tao hiểu bỏ rửa tay này. Cho mày biết gì cho. Hả? Để lô tay sao canh cửa được bà nội. Lên đây. À, xin lỗi mẹ nhanh lên đi. Không thể nghe ơi. Ở chung với ông bà thì tôi quải ghê luôn. Cắn hư có mấy chục đôi giày mà làm ớn. Thôi bán tôi luôn đi. Mày thôi nghe tức rồi đó nha. Thôi. Em thân nghe nè. Thôi. Này. Thôi mà. Giỡn chứ đừng giận nữa. Rồi, xin lỗi mẹ đi. Xin lỗi mẹ. Xin lỗi mẹ nha. Xin lỗi mẹ nhanh. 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 Nhanh, nhanh nè. Xin lỗi chưa? Xin lỗi rồi. Hôm nay con biết lỗi chưa? Biết rồi. Hả? Biết rồi, biết rồi. Điểm dẫn nữa nghe. Con biết lỗi chưa? Biết rồi. Mày bốc khứa cắn dép thôi chứ không cắn giày nữa. Không cắn giày nữa. Xin lỗi không? Biết rồi. Cho ơn bắt cái nha. Cái thiện cảm nha. Xin lỗi nha. Xin lỗi rồi hả? Trời ơi, xin lỗi rồi. Nhìn thấy xin lỗi quá trời luôn. Yêu ta muốn chết làm bộ hoài. Thôi nha, quên nha.